Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái mô đun nhiệt DTC 1000 và mô đun nhiệt DTC 2000 của hãng Delta nha. Thì như các bạn thấy đây thì nó có cái lẫy đây, thì mình kéo hai cái lẫy ra, mình lấy nó ra thì cái con này là DTC 1000 của Delta, và nó sẽ có cái kết nối với con DTC 2000 qua cái này, thì và nó có hai cái lẫy hai bên đỡ mình khóa nó lại, và ở phía sau là ba con DTC 2000, ba con DTC 2000. Thì cái con DTC 1000 này á, đặc điểm của nó là nó có hai dây nguồn cấp nguồn vào, và hai dây nguồn cấp nguồn vào 24V và hai dây 485 ở đây, và ngõ này là ngõ ra. Ở trên cái ký hiệu này nó có ngõ ra là ngõ vào input của cái đầu dò nhiệt, và hai cái ngõ ra output để điều khiển SSR hoặc là SSR ha. Thì mình sẽ coi ở trên tài liệu nữa. Còn DTC 2000 thì không có nha. DTC 2000 thì nó chỉ có, ví dụ như đây là một con đang này, thì nó không có ngõ ra, ngõ vào ngõ ra nào hết, nó chỉ kết nối với nhau bằng module thôi. Cho nên là cái con DTC 2000 muốn chạy được thì phải gắn vào cái DTC 1000. Và bây giờ mình sẽ test cái con DTC 1000 trước ha. Thì trước tiên thì mình sẽ đóng điện lên, mình sẽ cấp điện và mình có nối nó vào máy tính để mình cấu hình nó ha. Thì khi mình mở điện lên thì các cái đèn đỏ của nó sẽ sáng lên này, các cái dãy đèn của nó sẽ sáng lên hết, và sau đó nó sẽ tự bút rồi đó, thì nó sẽ ra màu xanh hết là ok rồi. Thì bây giờ mình muốn kết nối nó với PLC. Trước tiên thì mình sẽ kết nối với cái máy tính, thì mình sẽ phải đấu cái cổng 485 vào đây. Mình sẽ dùng một cái bộ cáp chuyển đổi 232 485 mình kết nối vào. Rồi sau khi kết nối vào thì mình sẽ cắm vào máy tính. Và mình sẽ mở cái tài liệu của Delta lên. Thì cái tài liệu của con DTC 1000 và DTC 2000 là chung ha. Đây, DTC 1000 và 2000 là của hãng Delta là chung, và nó chỉ khác nhau ở cái chỗ là cái con đầu tiên sẽ là nó hỗ trợ các dạng sensor này, rồi các cái kiểu này điều khiển đồ, các bạn có thể đọc tài liệu thêm nha. Còn mình sẽ hướng dẫn cách sử dụng và kết nối nó thôi. Rồi như nhiệt độ K thì bạn chọn là bằng 0 ha, đầu vào input đó bằng 0. Ở đây mình mặc định mình chọn nó luôn rồi. Rồi các bạn lưu ý ở đây thì đây nó nói này, đâu ta, trạng thái đây, nói này trạng thái này, cái con mà cái ID á, tức là cái địa chỉ của con này á, khi mà bằng 1 thì set cái giao tiếp địa chỉ tự động,
switch control before connect với D2000 sau khi kết nguồn. Tức là như thế này nè, nếu con này mà địa chỉ bằng 1 thì những cái con phía sau nó sẽ tự động nó mang địa chỉ là bằng 2, bằng 3, bằng 4 ha. Nó sẽ tự cấu hình theo hàng này ha. Bây giờ mình có thể là sẽ thử nha, kết nối, mở phần mềm Modbus Bond. Rồi mình sẽ kết nối vào địa chỉ bằng 1 và 404096, một thanh ghi thôi. Mình cho tốc độ nó cao cao xíu, 100 ms giây. Này các bạn thấy nó đang là nhiệt độ 29,2 độ này. Mình có thể cầm vào, mình cầm nào để truyền nhiệt cho nó nắng nè. Đó, nó đang lên á. Thì hiện tại á là con này đang địa chỉ bằng 1. Con này đang địa chỉ bằng 1 và bây giờ mình sẽ, đây là những cái thông số. Tại sao là 4096? 4096 á là hệ 1000 này, là hệ thập phân. Hệ thập phân là 4096 nha. Còn địa chỉ head của nó là, số head của nó là 1000. Thì mình đổi ra hệ thập phân là 4096. Thì cái này là 4090 này, cộng thanh ghi số 6 là 4096 này. Đó, thì nó là giá trị BV đọc về ha. Rồi bây giờ mình muốn xem nó địa chỉ bao nhiêu á, thì nếu mà mình coi phần mềm thì mình cũng thấy được là ID của nó là đang đọc ở con số 1, là con server số 1 là con này ha. Thì mình có thể là tìm tới cái địa chỉ, quy định cái địa chỉ server. Địa chỉ của nó server là 1071 1071 thì là 4209 để mình check 4209 này. Thì các bạn thấy 4209 nó bằng 1 này ha. Vậy bây giờ á mình sẽ check cái địa chỉ số 2 cũng là 4209 luôn, tức là địa chỉ của cái con số 2 này. Mình đọc nó thử nó là bao nhiêu nè. Đó là con số 2 là địa chỉ số 2 này. Mình tiếp tục đọc con số 3 này. Đó là nó số 3 này. Đọc con số 4. Đó là số 4 này. Tiếp tục đọc con số 5 xem có không. Số 5 nó bằng 0 và nó báo là error này, timeout error, tức là không có tìm được con số 5. Tại vì ở đây là 1 2 3 4, vậy thì con số 5 không có. Nếu mình gắn thêm một con vô nữa thì con này nó sẽ tự nhận địa chỉ là số 5. Vậy thì và một cái đặc biệt lưu ý nữa là nếu con số 1 này mình đổi thành con số 10 thì nó sẽ là, thì đây là 11, 12, 13. Mình sẽ thử nghiệm cho các bạn xem ha. Server số 1 này, nó là địa chỉ số 1 này, mình đặt nó lại là địa chỉ số 10. Thì bây giờ nó báo rớt này, rớt kết nối. Và chúng ta sẽ thử tắt nguồn để cho nó reboot lại ha. Nó boot lại. Sau đó là lúc đó sau khi mở nguồn lên á thì những cái con này nó sẽ tự nhận địa chỉ theo con DTC 1000. Nó sẽ nhận theo cái địa chỉ của con DTC 1000. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử kết nối này nha. Kết nối con số 10 này. Đó, con số 10 là địa chỉ số 10 này. Con số 11 là 11 này. Con 12, con 13, con 14. Con 14 là không được. Và chúng ta sẽ kết nối lại, ví dụ giả sử con số 2 lúc nãy đi là báo lỗi này nha. Vậy thì có nghĩa là nó đã ăn theo. Và cái mình sẽ thử quay lại cái con số 12. Đó, con số 12 và mình sẽ thử xem cái địa chỉ
4096 tức là BV ha, thì nó là 28 độ. Con số 2 đây 28 độ, và mình test cái mình sẽ hâm nóng nó lên, giữ cái tay đỡ hâm nóng nó lên ha. Cho nó lâu nóng quá ta. Phải đúng của nó không? Ủa sao nó không lên đâu? Có lẽ cái tay mình không có đủ nhiệt hay cái gì á. Con này nó không nhạy nhiệt ha. Có lộn con không ta? À, con này là con 12 là con thứ ba. 10, 11, 12 là con này. Sai cái địa chỉ. Sai cái đầu giờ nhiệt. Đó, các bạn thấy không? Lên ào ào luôn. Rồi. Như vậy là chúng ta đã bằng địa chỉ. Xét vào địa chỉ rồi chúng ta sẽ tìm cái chọn disconnect này để xem cái này nè. Thì cái này là cái format, cái phong truyền của nó là 9x6 8 bit và non parity là non ha, 1 bit stop. Thì các bạn nhớ cái phong truyền này thì chúng ta sẽ test vào với BUC ha, sẽ giao tiếp với phim này, và tất cả con này nó sẽ cùng một cái phong truyền hết, nó ăn theo con này hết. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử là bây giờ đỡ cái địa chỉ đó và chúng ta sẽ dùng BUC để kết nối vào ha, và lập trình để nó xuất hiện trên BUC. Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở một cái chương trình gửi quật lên. Mình sẽ dùng module FX3U 4.5 ADBMB để kết nối ha. Và bây giờ ở đây mình sẽ rút cái cáp kết nối với máy tính ra, và mình sẽ kết nối nó vào với BUC. Thì để cho nó nhanh đó, thì mình ở đây mình nối tắt, mình nối dây đây qua đây luôn. Cái này là dây A này, mình nối dây cho nó lẹ ha. Vì là test nên là mình sẽ không cần quấn băng keo rồi gì cho nó ghê gớm nha, mình chỉ đấu tạm đây thôi. Rồi chỉ đấu vậy thôi. Sau đó là mình sẽ mở điện cho BUC on lên, và mình sẽ cắm cáp vào, mình sẽ cắm cáp. Còn cái điện trở của con này thì các bạn có thể chọn cũng được, không thì các bạn cứ để đó là open để cái chọn điện trở của 4.5 này để chế độ open được rồi. Rồi để chế độ open cho mặc định. Rồi chúng ta sẽ mở điện lên, và bây giờ mình sẽ cắm cáp kết nối vào máy tính. Rồi sau đó là mình chưa cắm cáp này. Rồi mình sẽ tạo một dự án mới ha. Rồi mình sẽ bắt đầu viết ha, LDM
8411 mu h 1081 vào D 8420 mu k 1000 vào D mu k1 vào D 8421 mu k 1000 vào D 8429 và mu h0 vào mu k0 vào D 8434. Rồi sau đó là các lệnh đọc nhiệt độ thôi. TDM 8000 AD BR BRW H1 là con K1 đi ha. K1 là con flavor số 1 này, là con đầu tiên này, và đọc lệnh đọc nó là H3 ha. H3 K thanh ghi, đọc thanh ghi nó là mình sẽ đọc thanh ghi này. Thanh ghi đầu tiên là thanh ghi nhiệt độ này, thanh ghi nhiệt độ này ha, thanh ghi BV để mình đọc giá trị của con số 1 về thì nó là K1000 của H1000 nhớ, nếu dùng số hệt thì là H1000, còn K thì là 4096 và số lượng thanh ghi là 1 và đọc vào thanh ghi là D0 đi. Cái chỗ đây là lúc nãy là mình đổi nó là địa chỉ số 10 rồi, thì cái này sẽ là K10 ha. Cái này là số thập phân nha, chứ không phải là số hệt đâu. Do nãy là mình đặt theo cái bot cho nó tính theo số thập phân, và mình sẽ copy ra 3 cái nữa, mình sẽ đọc hết đó về. Và cái này sẽ là 11 và con này sẽ là đọc vào D1, 12 vào D2, 13 con thứ 13 vào D3 và mình sẽ nạp chương trình này vào. Còn 3 mình sẽ cúp điện đỡ mở lên lại ha, cúp điện BC đỡ mở lên lại, rồi mở lên lại mới kết nối. Mình sẽ xem cái kết nối của nó đây. Nó kết nối rồi nhưng mà tại sao lại có 2 con không kết nối được? Tại sao kết nối không được? Tức là nó đã kết nối được 2 con này, bây giờ mình có thể đốt được ở con đầu tiên. Đó, nó lên đó, nhưng mà mình thấy nó không có nhạy. Và con thứ ba, đó, nó lên nhưng mà các bạn thấy là nó 2 con giữa thì không có đọc được. Vậy thì khả năng là do cái đường truyền mình nó bị nghẽn, do là 3 thằng này nó sẽ không cùng chạy với nhau ha. Vậy thì mình sẽ viết thêm một cái đoạn code để cho phân ra, tức là nó sẽ cho mỗi thằng nó thực hiện một công việc thôi, tại vì nó có sử dụng chung một cái đường, có thể là do này. Vậy thì bây giờ mình sẽ thử viết phân nó ra ha. M 8000 đi ha,
INCD D100 này ha, dùng cái INCD 100 để đếm. Và nếu mà LDBM 8012 rồi cứ 100 mili giây nó sẽ đọc một con ha, lấy 3 con thì cứ nếu mà INC bằng 0 8 nè, D100 bằng D100 bằng K0 thì là thì cho thằng này thì là bằng K1 bằng K1 này, bằng K2 này, bằng K3 này, tức là non, và bằng K4 thì reset D100. Rồi đơn giản vậy thôi. Còn không chạy được ha, quá nhanh, nó diễn ra quá nhanh và nó không có chạy được. Như vậy chúng ta sẽ phải làm sao đó để đọc liên tục. Nếu mà 8013 thì được, khả năng là sẽ được. Có bị đè không ta? Hay là này do là bị trùng ta? Còn cách là 2 thanh ghi xem. Tại sao mà không được? Này mình thử về H4 hết xem. Không lót được luôn. Nó không feedback luôn. Có vụ này nữa. Mình thử giảm này xuống. Lúc này thì nó sẽ không nhận luôn. Lúc này nó nhận rồi nhưng mà không, mình đợi H4 thì nó không nhận ha. Đây bây giờ là nó đã nhận rồi ha. Và bây giờ số liệu nó đã có rồi, và bây giờ cái này mình thấy nó chậm quá ha. Giờ mình có thể thêm một cái xung cạnh luôn ở xuống để mà tăng cái tốc độ lên ha.
cái lên một cái xuống thì cũng đủ là tính ha. Đó, bây giờ là nó chạy được hết cả 3 con. Mình có thể đốt này. Chạy hết, tuy nhiên là với tốc độ này thì không được ok lắm nha. Tại vì với cái tốc độ truyền thông như thế này thì vẫn không, đó gọi là chậm, delay, bởi vì mình đang chạy trên 3 con thì mình đây là mình làm test hướng dẫn cho các bạn cách làm thôi. Còn làm chương trình mà đỡ chạy nhanh hơn á, thì bên mình có dịch vụ làm chương trình chạy nhanh hơn ha, và không phải viết như thế này đâu, mình có những cái cách viết khác đỡ mà tốc độ nó cực kỳ, vòng quét nó rất là nhanh, và khi mà nó có phản ứng nên là nó báo về liền, chứ nó không có bị chớp giống như vậy ha. Nhưng mà tới đây thì mình hướng dẫn cho các bạn đỡ viết, làm sao mình hiểu được là kết nối nó vô. Thì ngoài ra con này nó có nhiều tính năng lắm thôi, cái này là mới kết nối thôi, nó có rất là nhiều thanh ghi ở trong đó, nó có cả điều khiển BID nữa, để điều khiển gọi ra nữa, rồi alarm nữa, alarm output nè, đó, xuất ra những cái cổng IO. Ở đây nó có hai cổng input, 2 cái cổng output ra nữa, thì ở đây rất là nhiều ha. Ở đây có BID control, thì con này cũng rất là hay ở chỗ đó. Đây này, BID này, TI, TD này, I đó, nó rồi chọn loại sensor này, tất cả đều cấu hình bằng 485 hết nha. Và chúng ta có thể cấu hình bằng BLC để kết nối, hoặc là kết nối bằng máy tính xuống rồi đỡ cấu hình cho nó. Đây nó có đủ thứ hết, nó rất là nhiều thứ ở trong này ha. Rồi xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video của mình, và rất mong là các bạn cũng có thể sử dụng được làm theo video của mình để mà làm được cấu hình được con này ha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye.